저는 외국인 유학생 데이터를 분석했습니다. 사실 처음에 고민 많이 했습니다. 어떤 분석을 하면 좋은가? 이 분석이 실제로 어떤 도움이 된가? 이런 생각은 계속했습니다. 그래서 먼저 가상 데이터를 만들고 총 5가지 항목은 분석했습니다. 첫 번째, 국적변 학점 비교. 두 번째, 준속률과 학점 상관관계. 세 번째, 장학금 수혜 효과. 네 번째, 전공 트랙별 비교. 다섯 번째, 기숙사 입주 허가입니다. 분석 전 준비 코드. 본격적인 분석 전에 먼저 데이터 준비했습니다. 패키지 2개 선지했는데요. 하나는 엑셀 파일은 이끈 때 필요하고, 그리고 하나는 GG 파일럿 2는 그래프를 그린 때 사용합니다. 그 다음 엑셀 파일은 불어와서 gf라는 변수에 저장했습니다. 데이터 정리도 했는데요. 준속률이 99%처럼 문자로 저장되어 있어서 퍼센트 기호 없애고 숫자로 바꿨습니다. 집에도 같은 방법으로 숫자로 변환했습니다. 기숙사 호실이 해당 없음이면 미입주, 나머지는 입주로 세열 만들었고 장학금도 있음과 없음으로 나눴습니다. 분석 1번입니다. 국적변 GBA 비교. 첫 번째 분석은 국적과 학점 데이터 사용했습니다. 이 분석에서 저는 어느 나라 학생의 성적이 높고 어느 나라가 낮은가 이 질문에 답하고 싶었습니다. 코드는 간단합니다. 나라별로 평균 학점 계산하고 표로 정리한 다음 막대 그래프로 만들었습니다. 결과를 보면 중국 학생의 학점 가장 낮게 나왔습니다. 그래서 앞으로 중국 학생을 위한 멘토링과 상담 프로그램 우선적으로 운영하면 좋은 것 같습니다. 두 번째 분석인데요. 준속률, 학점, 상관관계. 준속률과 학점 데이터를 사용했습니다. 여기서 제가 알고 싶었던 것은 준속은 열심히 하면 성적도 좋아지는가? 입니다. 코드 설명을 하면 먼저 준속률과 학점의 상관계수를 계산했습니다. 상관계수는 1에 가까울수록 관계가 강하고 0에 가까울수록 관계가 없다는 뜻입니다. 그 다음 산 점도 그렸는데 처음 하나가 학생 1명입니다. 빨간 선은 전체적인 방향을 보여주는 주세선이고 마지막으로 그래프 안에 상관계수 값은 표시했습니다. 결과를 보면 상관계수 0.133으로 매우 약한 관계입니다. 즉 준속률이 높다고 해서 성적이 높다고 말하기 어렵습니다. 그래서 앞으로 준속 관리뿐 아니라 학습 태도, 언어 능력 같은 다른 요인들도 함께 봐야 한 것 같습니다. 분석 세 번째, 장학금 수혜 효과. 장학금과 학점 데이터 사용했습니다. 제가 알고 싶었던 것은 장학금은 받으면 실제로 성적이 좋아지는가? 입니다. 코드에서는 장학금이 있는 학생과 없는 학생의 평균 학점 각각 계산하고 디데스 사용했습니다. 디데스는 두 그룹의 차이가 우연인지 아닌지 확인하는 방법입니다. B값이 0.05보다 작으면 차이가 유의미한다는 뜻입니다. 결과를 보면 장학금이 있는 학생의 평균 학점은 3.447, 장학금이 없는 학생은 2.035로 무려 1.4점 차이가 났습니다. B값이 거의 0이기 때문에 이 차이는 통계적으로 완전히 유의미합니다. 앞으로 성적이 낮은 학생에게 장학금은 우선 지원이거나 장학금 유지 조건으로 학습 상담은 의무화하면 좋겠습니다. 분석 네 번째입니다. 전공 트랙별 학점 비교. 전공 트랙과 학점 데이터를 사용했습니다. 제가 궁금했던 것은 한국 트랙과 영어 트랙 중 어느 쪽 성적이 더 좋은가? 입니다. 코드는 간단합니다. 두 트랙의 평균 학점 각각 계산하고 막대 그래프로 비교했습니다. 결과를 보면 두 트랙의 성적이 거의 비슷했습니다. 그래서 트랙 나누는 것보다 학생 개인의 많은 지도가 더 효과적일 수 있다고 생각합니다. 분석 마지막, 기숙사 입주 효과. 마지막 5번째 분석입니다.
기숙사 호칭과 준석률 데이터를 사용했습니다. 제가 알고 싶었던 것은 기숙사에 사는 학생이 준석률은 더 높은가입니다. 코드에서는 기숙사 입주 학생과 미입주 학생의 평균 준석률을 계산하고 D테스트로 두 그룹의 차이가 유의미한지 확인했습니다. 권과를 보면 입주 학생과 미입주 학생의 준석률이 똑같이 90%였고 B값이 0.7426으로 차이가 없습니다. 기숙사 입주는 준석률에 영향이 없었습니다. 그래서 앞으로 기숙사 배정 기준은 준석률이 아니라 경제적으로 어렵거나 학교에서 멀리 사는 학생의 기준으로 바꾸는 게 더 좋은 것 같습니다. 이것으로 발표 마치겠습니다. 5가지 분석 중에서 가장 인상적인 결과는 장학금이 학점에 가장 큰 영향 준다는 점이었습니다. 감사합니다. Đây là bài thi cuối kỳ. Mình đã thực hiện phân tích dữ liệu của sinh viên quốc tế tại trường. Thực ra là lúc đầu mình cũng phân vân rất là nhiều là nên phân tích cái gì thì tốt và nếu mình phân tích cái này thì sẽ giúp ích được gì. Vì thế mình đã tạo ra dữ liệu ảo rồi tiến hành phân tích tổng cộng 5 nội dung sau. Thứ nhất là so sánh điểm GPA theo từng quốc gia, quốc tịch. Thứ hai là mối tương quan giữa tỷ lệ điểm danh và điểm GPA. Thứ ba là hiệu quả của học bổng. Thứ tư là so sánh theo chuyên ngành. Và thứ năm là hiệu quả của việc ở ký túc xá. Về việc chuẩn bị dữ liệu trước khi phân tích. Trước khi bắt đầu phân tích, mình đã thực hiện một số bước chuẩn bị dữ liệu như sau. Đầu tiên mình sẽ cài đặt hai PK là Read Excel dùng để đọc file Excel, còn ggplot2 dùng để vẽ biểu đồ. Tiếp theo, mình đọc file Excel và lưu vào biến tên là DF. Mình cũng chỉnh dữ liệu. Tỷ lệ điểm danh được lưu dưới dạng kiểu 99% nên mình sẽ xóa dữ liệu phần trăm và chuyển thành số. Điểm GPA cũng được chuyển thành dạng số tương tự. Đối với số học sinh ở ký túc xá, mình sẽ đối với những người tính Hàn ghi là 해당 없음 có nghĩa là không ở ký túc xá, mình sẽ đặt vào ô là 미입주 có nghĩa là không ở ký túc xá. Còn các bạn ở ký túc xá thì mình sẽ tạo một cột khác có tên là 입주. Học bổng cũng được chia thành hai phần, đó là những người có học bổng và không có học bổng. Một, phân tích so sánh GPA theo quốc tịch quốc gia. Đây là phân tích thứ nhất, mình sử dụng dữ liệu quốc tịch và điểm GPA. Trong phân tích này, mình sẽ trả lời câu hỏi sinh viên nước nào có thành tích học tập cao và sinh viên nước nào có thành tích học tập thấp. Code thì khá là đơn giản. Mình sẽ tính GPA trung bình theo từng quốc gia của học sinh, tổng hợp thành bảng rồi tạo biểu đồ cột. Nhìn vào kết quả GPA của sinh viên Trung Quốc là thấp. Vì vậy, trong tương lai, mình sẽ ưu tiên đưa ra phương án như là ưu tiên tổ chức các chương trình mentoring và tư vấn học tập cho sinh viên Trung Quốc. Phân tích thứ hai là phân tích mối tương quan giữa tỷ lệ điểm danh và điểm GPA. Mình sẽ sử dụng dữ liệu tỷ lệ điểm danh và điểm GPA. Và câu trả lời mình muốn tìm đó là đi học đầy đủ thì thành tích học tập có tốt không? Về phần code, đầu tiên mình sẽ tính hệ số tương quan giữa tỷ lệ điểm danh và điểm GPA. Hệ số tương quan càng gần 1 thì mối quan hệ càng mạnh. Hệ số tương quan càng gần 0 thì càng không có mối liên hệ, là không tương quan. Mình sẽ vẽ biểu đồ phân tán, mỗi một chấm là một sinh viên. Đường màu đỏ là đường xu hướng thể hiện chiều hướng tổng thể. Cuối cùng, mình sẽ hiển thị giá trị hệ số tương quan lên biểu đồ. Nhìn vào kết quả, mọi người sẽ thấy hệ số tương quan của R là 0.133. Đây là mối quan hệ rất là yếu, tức là tỷ lệ điểm danh cao không có nghĩa là thành tích học tập tốt. Vì vậy sắp tới không chỉ quản lý việc điểm danh mà còn cần chú ý đến thái độ học tập, năng lực ngôn ngữ và các yếu tố khác. Phân tích thứ ba, hiệu quả của học bổng. Mình sẽ sử dụng dữ liệu học bổng và GPA. Câu hỏi mình muốn trả lời sẽ là nhận học bổng thì thành tích có thực sự tốt hơn không? Về phần code, mình sẽ tính điểm GPA trung bình của sinh viên có và không có học bổng, rồi sử dụng t-test. T-test là phương pháp kiểm tra xem sự chênh lệch giữa hai nhóm là thật sự có ý nghĩa hay chỉ là ngẫu nhiên. Nếu giá trị xác suất nhỏ hơn 0.05 thì sự chênh lệch đó có ý nghĩa thống kê. Nhìn vào kết quả thì GPA trung bình của sinh viên có học bổng là 3.447, sinh viên không có học bổng là 2.035, chênh lệch đến 1.4 điểm rất là lớn. Giá trị xác suất ý nghĩa gần bằng 0, nên sự chênh lệch này hoàn toàn có ý nghĩa về mặt thống kê. Có nghĩa là sao? Là sắp tới nên ưu tiên hỗ trợ học bổng cho sinh viên có thành tích thấp hoặc bắt buộc tư vấn học tập như một điều kiện để duy trì học bổng. Phân tích thứ tư là so sánh điểm GPA theo chuyên ngành. Đây là phân tích thứ tư. Mình sẽ sử dụng dữ liệu chuyên ngành và điểm GPA. Và câu hỏi mình muốn trả lời là với các học sinh hệ tiếng Hàn và hệ tiếng Anh thì hệ nào có thành tích học tập tốt hơn? Mình sẽ tính GPA trung bình của từng ban, từng hệ rồi so sánh bằng biểu đồ cột.
Nhìn vào kết quả thì thành tích của hai hệ tiếng Hàn và tiếng Anh thì tương đương nhau. Vì thế, thay vì phân chia theo hệ, thì việc hướng dẫn phù hợp với từng cá nhân sinh viên sẽ hiệu quả hơn. Phân tích thứ 5, hiệu quả của việc ở ký túc xá. Đây là phân tích thứ 5 và cũng là phân tích cuối cùng. Mình sử dụng dữ liệu phòng ký túc xá và tỷ lệ điểm danh. Câu hỏi mình muốn trả lời là sinh viên ở ký túc xá có tỷ lệ điểm danh cao hơn không? Trong code, mình sẽ tính tỷ lệ điểm danh trung bình của sinh viên ở và không ở ký túc xá, rồi dùng t-test để kiểm tra xem sự chênh lệch có ý nghĩa không. Khi nhìn vào kết quả, bạn sẽ thấy tỷ lệ điểm danh của cả hai nhóm đều là 90%. Giá trị xác suất ý nghĩa là 0.7426, tức là không có sự chênh lệch. Việc ở ký túc xá không ảnh hưởng đến tỷ lệ điểm danh. Vì vậy, sắp tới nên thay đổi tiêu chí phân phòng ký túc xá, có nghĩa là khi tuyển sinh viên vào ký túc xá sẽ không dựa vào tỷ lệ điểm danh mà dựa vào hoàn cảnh kinh tế khó khăn hoặc khoảng cách xa trường sẽ hợp lý hơn. Sau đây mình sẽ kết thúc phần thuyết trình của mình. Trong 5 nội dung phân tích, kết quả ấn tượng nhất là học bổng có ảnh hưởng lớn đến điểm GPA. Cảm ơn mọi người đã chú ý lắng nghe.